和你整夜悶嚟，พ่อแม่ตื่นแต่เช้าเป่าไฟนึ่งเขาฟูเจ็ดฟักเจ็ดหนอฟูปิ่งป่าปิ่งยือเศษปั้นเขาหลายเชิงจุ้งtrong hạnh phúc cho bây giờ thì này trong chương trình hôm nay MC của mình hai gia đình cùng với quý vị quý chào quý vị một cái chào thật sâu sắc thì tôi cảm ơn tất cả quý vị khách của hôm nay là một cái chào thật sâu sắc từ hai gia đình của quý vị chúng ta nhau. Chúng ta đang sống trong một mùa xuân khát khao cháy bỏng, mùa xuân hạnh phúc và nóng mặt. Mùa xuân cũng chính là mùa mà luôn là bao lá đẹp mùa bình an, mùa vũ trôi về vùng xa xứ cả sông, mùa là xuân long lanh những là một kiến thức đâu để quý vị biết đây là sao, đây là gì, sẽ là cái gì quý vị sẽ được nghe mình biết là và đến lúc này trong khi mình được làm từng chiếc chúng tôi cũng đã sẵn sàng chỉ làm dây phút đầu tiên dây vàng phút ngọc dây tinh côn cùng bán điện xin được thay mặt cho ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng tuyên bố buổi lễ đăng quê cô dâu thủ viên sẽ do với chúng tôi hoàn toàn xin chính thức được phép bắt đầu chào vỗ tay quý ơi bắt đầu chào vỗ tay quý ơi bây giờ chúng ta đã trở thành một chương trình tình bạn những tình yêu vân vân và vân vân tình yêu vân vân nhưng chính là tình yêu vân vân được nói là mình muốn công ty đó là một tập thể quý vị khách quý gần xa và xin được cảm ơn tất cả quý vị khách quý đến chung vầy gia đình hôm nay quý vị cùng phát chén rượu thật là nồng nhiệt thật là muốn được say cùng quý tình gia đình trong một show này hôm nay tôi yêu cùng hai em chú rể cô dâu hôm nay họ đã gặp nhau tại một hình chúc về xin ơn trở về chân vàng lên cao em ơi làm anh xuống sao gặp em lúc này thế bằng gần đây nhưng tôi nắng nắng càng say cho xe nơi rượu nó say nơi tình rằng anh đã được sinh ra trên miền quê miền ca tình mà quê mà chúng mình yêu nhau khi đồng mới khi cô đồng khi start được anh chờ cho em bây giờ anh nói là em gì trên kia đỉnh đã đang sàn được chưa ngay cầu như này vẫn yêu thương nó xeo cho đẹp cho và bây giờ hôm nay anh về anh ấy đỉnh cao mong sao phần hướng đỉnh chồng của em khi nghe được mình với cuộc chiến đấu toàn có dâu thường duyên của chúng ta vô cùng bối rối mà chỉ biết tặng quà an tính trên tay chân tình dính nát một của mình môi son ban đầu bất thường nhưng anh em hát thấy thương em và từ ngày gió mát trên anh bệnh 19 tá xanh em trong bao nhiêu của hai em có thể biết màu thôi có công thắng lợi năm trường đây về với thực tế hôm nay chúng ta thể cùng dùng chối bắc gần xa có thích hơn chào làm rượu thơ ma chúc mai nên là hát một khăn phai tôi thì mình cho chất đá gặp mai mình cho game hát với trai với là mẹ anh cha với ta với mình đó là tôi tiếp tục tiếp theo xin mời những món quà yêu thương từ những người làm cha làm mẹ người anh người chị xin mời những khởi cho cho tôi và chú rể trong giây phút trọng đại giây phút hạnh phúc nhất trong buổi trưa ngày hôm nay tôi xin chào mời những món quà yêu thương từ phía gia đình ạ những món quà từ người cha người mẹ đó là món quà đầu tiên sẽ được mời món quà của bố mẹ sẽ trao cho cô dâu chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay món quà yêu thương nhất hạnh phúc nhất cuộc đời của người yêu ạ. Vâng thưa quý vị, đến khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Cảm xúc sinh viên vẫn vừa với những em khác rất là yêu thương ngày hôm nay nhưng một chuyện đến từ phút hạnh phúc nhất cuộc đời của người hôm nay đó là xin cảm ơn món quà của bố mẹ cho cô dâu chú rể và cho điều này tôi muốn cho tất cả những niềm hạnh phúc trọn vẹn nhất và món quà tiếp theo xin được món quà của vợ chồng Tàu Lan Thiên Hạnh xin được lên sân khấu cho cô dâu chú rể ạ những tập quý những tập kỷ vật yêu thương ngày hôm nay
món quà của các anh chị trong gia đình sẽ được lên khấu lên cho bây giờ của chúng tôi nhé. Và món quà của vợ chồng tôi Thảo Thủy đến từ mảnh đất bình yên này sẽ được lên sân khấu cho bây giờ của chúng tôi nhé. Cho gia đình chúng tôi đến thấy ạ. Chúng ta một qua một làm dân, nó qua một phần vợ chồng tình yêu hết, nó qua một phần còn lại thì những tiền mảnh đất, mình nhận thành những ha. Nó là bánh chua cho gia đình tôi mình sẽ thấy ạ. Và khi được tôi là cái này hết tình yêu, chủ là cái nơi tôi nhất trong tôi rất là ra đất trong chuyện này. Bây giờ quý vị sẽ có những cái cảm không khí từ những người anh người chơi để cho người này với những các tổ đến từ mảnh đất của chúng tôi. Xin cảm ơn tất cả quý vị trong buổi ngày hôm nay. Và khi đến đây là chào những cái điều rất là quý vị, chào những cái điều rất là bắt đầu sẽ bên đời những con khôn lớn mang cả thân đời cho cái trẻ cho con. Và ngay bây giờ cho phép em dự hàng cái đi xin được thay mặt cho hai bên gia đình xin được gửi quý vị lời kính chúc sức khỏe trân trọng nhất và xin được cảm ơn cho cô dâu, xin được cảm ơn cho tất cả quý vị khách quý là đến chung vui chung kiến chung hạnh phúc chung cô dâu quý vị trong ngày trưa ngày hôm nay. Em xin Hoàng Tấn Đi anh trai của cô dâu xin được thay mặt cho hai bên gia đình xin cảm ơn quý vị khách quý và tất cả những trọng mình thì cùng chuẩn bị chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu quý vị ngày hôm nay và hôm nay cùng rất ra đôi chén rượu đồng để cùng uống thật say để cùng quần nhiệt tình với gia đình ngày hôm nay và quý thân mến rất ra đôi chén rượu đồng cùng với gia đình chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu quý vị ngày hôm nay. Và MC cũng như là hai bên gia đình không biết nói gì hơn, chỉ biết nói lời cảm ơn tất cả quý vị khách quý ngày hôm nay. Hảo anh nữa em nữa thì chúng chào thầy lắm đây ạ. Và ngay bây giờ hai bên gia đình sẽ được chuẩn bị một bàn tiệc để cùng với những chén rượu hạnh phúc, những chén rượu cảm ơn tất cả quý vị khách quý ngày hôm nay và rất nhiều người sân khấu cho hai em tuyệt vời nhất ngày hôm nay ạ. Bây giờ chúng ta cùng chứng kiến giây phút của quý vị chào mừng chiếc nhóm đồng lòng của mình ạ. Một tràng một tiếng lên lên này quý vị ơi. Chiếc nhóm của anh chàng cùng chúng ta cùng yêu thương có dần dừng và không có được kết thúc. Nhóm người là nhóm dài dơ, đôi ta sẽ dí từng lời suốt đời, đời xưa vẫn đỏ cho em. Ngày nay mặt bạc chất đầy là em, vẫn mang muốn nhớ người thương, hết thịt đời trời giờ xin lấy lòng năm của không quý vị. Xin mời bây giờ chúng tôi sẽ quay tay để mình chúc sự được đến quý vị đấy ạ. Quý vị ơi đẹp thế mà. Và một trò chàng với tôi lớn đấy quý vị ơi. Vâng, và chương trình tiếp theo xin mời bây giờ chúng tôi sẽ được tới bàn bánh hôm nay của mình ạ. Cô dâu và chú rể sẽ cắt chiếc bánh tình yêu cùng trên sông dưới sẽ trên khắp làm 3 phần. Đây sẽ là trân trọng. Cô dâu quý rể tay trong tay cắt chiếc bánh từ trên sông dưới cắt chia làm 3 phần. Rất quý vị thân mến, những này là những pha thê tấm lòng sâu sắc dân mình chúng ta cạnh bánh này sẽ được cắt ra sáng nay tươi sáng giữa ta với mình
Với cái này chiếc bánh được cắt làm 3 phần, một phần tượng trưng cho tình bạn, một phần tượng trưng cho tình yêu và một phần tượng trưng cho tình yêu hôn nhân của chị Huyền. Và bây giờ xin mời chú rể sẽ lấy cái bánh tình yêu hôn nhân của mình ngọt ngào nhất sẽ nói cho cô dâu trong ngày hạnh phúc ngày hôm nay. Chú rể cho những bánh hôn nhân của mình hạnh phúc nhất, ngọt ngào nhất trong chương trình hôm nay ạ. Và quý vị được uống rất là nhiều chương trình hạnh phúc nhất ngày hôm nay ạ. Bây giờ cô dâu sẽ có chú rể những bánh tình yêu ngon nhất của mình này. Và quý vị được một tràng với các thành viên nữa quý vị. Và cái này xin mời quý vị chúng tôi đưa cho mình một ngày ạ. Với chúng tôi lúc chúng tôi rơi được chúng tôi khi bắt đầu những việc hạnh phúc trong năm thì sẽ là một công việc rất chi là quan trọng, một công việc có một không hai và có một công việc để ý nghĩa cho hạnh phúc trong năm của họ. Và tiết mục tiếp theo tôi có yêu để bàn tay tài hoa của cô dâu và chú rể đó chính là tiết mục rất dễ hơn. Và trước khi đến với tiết mục này không biết là chú rể của chúng ta có sự mong nhớ hay không, xin mời các quý vị sẽ cùng hướng một với cô dâu và chú rể ạ. Chú rể hãy nhắc cho mình cho rể trong tâm của mình ạ. Không biết là tôi làm công việc này chú rể có trong sự mong nhớ hay không, xin mời các quý vị cùng hướng một với trong tâm cô dâu và chú rể ạ. Chú rể hãy nhắc cho mình cho rể của mình thế nào, lắc nào lắc nào lắc nào. Rất là cảm ơn. Wow, rất tuyệt vời. Xin mời quý vị sẽ quay đầu tay rất là thích tình yêu của mình thế nào. Tôi rằng quý vị sẽ quay đầu tay rất là thích tình yêu của mình. Với quý vị thân mến, thích tình yêu tượng trưng cho một lâu đời hạnh phúc mà cô dâu và chú rể cùng xây đắp cho mai sau. Quý vị cùng chứng kiến một dòng suối mát lành màu hồng đang trải dài không còn bao giờ hạnh phúc, nó tự nhiên một dòng sông đang bên mình gia đình lớn. Với quý vị, bây giờ cũng thế, giờ cũng thế, giờ trong các nơi đô thị được tính là hai đôi, tình chúng tôi nơi họ đã trở ra suốt đời, còn các cái bên dưới thì ngày nghề, từ đây cô chú chọn đời bên nhau. Với quý vị đang chứng kiến, giây phút hạnh phúc nhất của người của cô dâu, Thùy Thiên và với chú rể Văn Toàn. Một con suối bất lành màu hồng đang tràn dài trên tòa lâu đài mang tên Thùy Thiên và Văn Toàn trong một chiều ngày hôm nay. Và trong giờ sắp bánh tiếp theo xin mời cô dâu sẽ lắc thật mạnh trong giờ sắp bánh thứ hai thế nào. Và không biết là tôi làm công việc này cô dâu của chúng ta có trong sự mong nhớ hay không. Xin mời các quý vị cùng hướng mắt của cô dâu thế nào. Lắc nào lắc nào lắc nào. Quý vị cùng tôi một tràng với một lớn đấy quý vị ơi. Cô dâu có cho sự mong nhớ hay không. Xin mời các quý vị cùng mắt của cô dâu rất là rất tuyệt vời một tràng với một lớn đấy quý vị ơi. Xin mời các quý vị sẽ làm một tràng trong lịch sử của mình nhé. Cô dâu sẽ rất lên trong lịch sử của mình nhé. Và chúng ta xin mời các quý vị sẽ có một tay rất là thích tình yêu của mình nào. Với chúng tôi để bao giờ cũng thế, trong năm đông đẹp cơ thể, gia đình chú rất cơ thể rất tay, chúng ta trường mãi với này, hạnh phúc của đến trong tay chú rể. Chúng ta thật với chúng ta là chú rể tài cao, bước đầu hồn hoàng, cô đã xinh đẹp và là xứng đôi. Còn bây giờ dựa vào uống nước của cô, từ đây cô chú chọn đời bên nhau. Và ngay bây giờ xin mời quý vị sẽ dắt cho mình lên giường của mình và xin đừng đứng lên mà đến cái giờ hạnh phúc nhất trong cuộc đời của tôi trong một chương trình hôm nay. Quý vị hãy dắt cho mình lên giường của mình và xin đừng đứng lên với các khẩu hiệu 1 2 3 giây, 1 2 3 giây, 1 2 3 nữa. Và bây giờ chúc mừng hạnh phúc ạ. Cô dâu chú rể sẽ lấy chân dựng lên của mình lên nha. Cô dâu và chú rể sẽ trở tay nhau và ba tay nhau. Quý vị ơi, dắt cho mình lên giường của mình chưa ạ? Rồi thì đứng lên quý vị ơi. Em ơi, quý vị chén nào anh không này em ơi. Vâng, xin mời các quý vị sẽ cùng đứng lên. Rất thân mời vinh dự của mình và sẽ cùng đứng lên ạ. Quý vị ơi, sẵn sàng chưa? Bên mình sao ạ? Em ơi, quý vị ơi, chúng ta cùng đứng lên nào, hô cao hô ạ. Cùng với các chú rể thế nào? Xin mời quý vị. 1, 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. Chúc mừng anh quý vị ạ. Cảm ơn quý vị ơi. Rất tuyệt vời. Rất nhiều
hơn 1 phút cho Hà Long rất mong. Và quý vị thân mến, tiếp tục chương trình, xin mời quý vị cùng hướng về câu của chú rể. Và trước hết các MC sẽ được phỏng vấn chú rể trong giây lát. Trong giây phút thứ nhất cuộc đời của hai em ngày hôm nay, có biết cảm giác của chú rể nào ạ? Vui không ạ? Em rất là vui ạ. Sướng không ạ? Sướng thế nào? Chú rể mong chờ điều gì nhất trong ngày hôm nay? Cho đến buổi tối này. Chắc chắn là chỉ đến buổi tối đúng không ạ? Chú rể giả vờ làm ngơ nhưng mà tôi biết chú chờ tối nay. Tôi làm gì thì cô chú mới hay gặp bao chỉ biết vỗ tay chúng tôi cũng có một trò vỗ tay thật lớn đấy ạ. Và cho thêm tin tổng thống người rồi trường giấy lát. Cô rể thân mến, có câu nói cho tôi hay điều rằng nói với cả con gần, con về xúc động người lòng mẹ la. Nói với cả con xa, mình ca đất, mình ca con đẻ, người ta đón chào. Sẽ quyết định không biết ngày hôm nay có biết cảm giác của em như là hạnh phúc ạ. Cô dâu thân mến, cô dâu nặng 41 kg ạ. Vâng, cô dâu nặng 46 kg. Các quý vị thân mến, theo như chúng tôi cảm nhận được về chú rể lấy được cô dâu thì chẳng khác nào vớt được một con vật vàng nặng 46 kg. Quý vị biết vàng gì mà nặng đến đâu ạ? Vàng này có phải vàng 409, có phải vàng 954. Còn vàng này là vàng 9, vàng 10. Vàng này biết nói, biết cười, biết ăn dơ mất, biết dày thịt gà. Không có vàng này còn biết chào cha hỏi mẹ, biết xin bé cho cả nhà cùng với. Và không biết là có gì chú rể đã hôn đâu bao giờ chưa ạ? Hôn trong bóng tối. Chắc chắn là bây giờ chú rể đã hôn tôi rất là nhiều lần rồi. Nhưng đó là người hôn chỉ có hai em. Và bây giờ cô dâu chú rể sẽ lên trước sự chứng kiến của tập thể. Quý vị có đồng ý không ạ? Vậy bé quý vị đồng ý không ạ? Nói cho một chàng rất là lớn đi ạ. Và bây giờ cô dâu chú rể sẽ lên trước sự chứng kiến của tập thể. Quý vị MC với quý vị sẽ lên thôi. 5, 4, 3, 2, 1, chú rể cô dâu sẽ lên. Và cô dâu sẽ lên trong 3 giây. Nếu mà cô dâu chú rể sẽ một trận sẽ làm lại từ lúc đầu. Cô dâu chú rể đồng ý không ạ? Vâng, rất là tuyệt vời. Chú rể cô dâu tay nặng vào đâu nào? Chú rể thân mến sờ từ dưới lên trên, từ Nam ra Bắc, từ Trung Quốc đến Việt Nam. Chú làm mềm nhất của cô dâu chú rể sờ đấy ạ. Đúng ạ, và em cũng chắc chú rể đừng sờ nhầm nhá. Và cô dâu thân mến sờ từ dưới lên trên, từ Trung Quốc đến Việt Nam, từ Malai đến Campuchia. Cho ta kín nhất chú rể cô dâu nhanh quá, liên mình cổ chào với tất cả đây ạ. Tôi cho tôi đến đầu vai của chú rể là đầu vai hàng đối điện chất lượng cao quý vị nhé. Và ngay bây giờ MC của tôi quý vị sẽ đến 5, 4, 3, 2, 1. Cô dâu chú rể sẽ hôn trong 3 giây. 3 giây hạnh phúc nhất cuộc đời của người yêu. Quý vị sẵn sàng chưa ạ? Và chúng tôi nhận kiếm em là dưới 16 tuổi chúng ta không nên nhìn lên đây bởi vì các em chưa có kinh nghiệm dòng người rất là lớn lên. Quý vị hãy cùng tôi là khoảnh khắc thật nhiều ngày hôm nay không nào? Cô dâu và chú rể sẵn sàng chưa? Sẵn sàng chưa? Quý vị sẵn sàng chưa? Rồi, vâng ạ, cùng đến MC nhá. 5, 4, 3, 2, 1, hết nào. 3, 2, 1, hết giờ và làm một tràng vỗ tay với quý vị ơi. Với quý vị, những chào đầu về tôi khép lại buổi ra mắt buổi lễ công ty ngày hôm nay. Và xin được chúc quý vị có một bữa tiệc thật là ngon miệng, thật là vui tươi và các em sẽ hai em sẽ cùng trở lại nhìn thấy tâm tình để có uống trái rượu hạnh phúc. Cảm ơn quý vị khách của chương trình chung vui ngày hôm nay và chúc hai em trong năm tình vượng nóng và ngủ nghĩa vui tươi. Và sau này em sẽ cùng trở lại nhìn thấy tâm tình để có uống trái rượu hạnh phúc nữa ạ.